Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Công thức nhân xoài Diễm đã có chia sẻ rồi. Thì hôm nay Diễm kết hợp nhân xoài với lại vỏ bánh ngàn lớp, nhưng mà mình sẽ cán theo kiểu nhiều màu. Cách cán bột này Diễm thấy không hề dễ, tại vì mình phải canh làm sao cho cái bánh nó đều đẹp đó. Thì trong video Diễm cũng chia sẻ những kinh nghiệm mà Diễm rút ra được, để nếu mà mình muốn làm, mình có thể làm được dễ dàng. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Về nhân bánh thì mình cứ làm trước, mình vo sẵn xong rồi mình cất tủ đông đá, khi nào làm thì mình cứ lấy ra. Công thức nhân xoài này thì Diễm để link ở phần miêu tả video. Nhân thì bao gồm nhân nhuyễn và phần nhân giống như là mứt xoài vậy đó. Nhân sau khi mình xên đạt và mình để nguội thì mình chia nhân ra làm 12 phần bằng nhau. Mỗi phần là 40g, thì cái lượng nhân Diễm xên Diễm cân lại được là 480g. Nhân vừa cầm lên thì mình phải miết và mình bóp cho cái viên nhân nó dẻo trở lại. Để cho nó dẻo thì khi mà mình cho cái mứt xoài vào mình dễ díp lại cái mí và nó không có bị nứt. Đó, nó dẻo như vậy nè. Thì lúc này mình mới vo lại cho nó tròn. Mình sẽ làm một lượt 12 cái viên nhân, rồi mình mới cho cái mứt xoài vào ngay giữa nha. Lưu ý là lúc nào mình cũng nên có màng bọc thực phẩm mình đậy lại, tránh cho nhân nó bị khô. Để cho mứt xoài vào dễ dàng thì mình sẽ tạo một cái lỗ ngay giữa cái viên nhân. Như vậy. Rồi bây giờ mình cứ nông ra cho vừa đủ thôi. Đừng có nông ra cho cái thành nó mỏng quá, thì lúc mà mình cho cái mứt xoài vào thì nó cũng dễ bị nứt. Đó, rồi mình cho vào thôi. Diễm cho cái mứt xoài vào trong cái túi bắp bông kem đó. Và lượng mứt xoài này là từ 6 cho tới 8g. Rồi sau đó mình sẽ vừa vuốt nè, mình vừa kéo nha. Lưu ý là mình phải vuốt và mình kéo lên trên thì mình mới khép cái mí lại được. Khép lại như vậy. Rồi bây giờ mình mới miết cho cái viên nhân cho nó mướt và nó tròn trở lại. Mình đừng có vo nha, vo là nó bị bể đó. Sau khi làm xong thì mình cứ bọc lại kín, rồi mình cất vào trong tủ đông đá. Nhân này thì hợp cho những ai mà không có thời gian để làm bánh một lượt mà mình cần chuẩn bị trước nhân á. Bây giờ mình đi pha cái vỏ bánh nha. Vỏ bánh thì nó có gồm bột nước và bột dầu. Mình chuẩn bị bột nước trước. Diễm có 50g bơ. Bơ này là bơ không có muối. Nếu mà mình sử dụng bơ có muối thì mình giảm cái lượng muối trong công thức lại. Lượng muối là 2g. Nếu mà mình cho bơ có muối thì mình dùng 1g. Về đường thì Diễm cho 30g. Về nước thì Diễm có lưu ý như vậy. Diễm cho ở đây là 75g. Thì Diễm thấy bột nó vừa có một cái độ mềm và nó dễ tạo hình. Nếu mà mình muốn cái bánh tách lớp nhiều hơn thì mình sẽ giảm cái lượng nước lại. Nhưng mà như vậy bột sẽ khô hơn. Bắt cái nồi lên bếp, mình để cái lửa lớn và mình khuấy đều. Cho bơ nó vừa tan khoảng 30 cho tới 40% là mình nhắc khỏi bếp ha. Lúc này thì cái nồi nó chỉ vừa nóng thôi. Mình cũng có thể nấu cho bơ nó tan hết trên bếp, nhưng như vậy thì mất thời gian mình chờ đợi đó. Đó, nhấc khỏi bếp thì Diễm tiếp tục Diễm khuấy cho bơ nó tan. Rồi mình để cho cái nồi này nó nguội ha. Khi mà nó nguội thì mình mới mang mình cho vào bột. Bột thì mình cần 150g và Diễm sử dụng bột bánh. Nếu ở Việt Nam thì mình sử dụng bột mì số 8 hoặc là bột mì đa dụng cũng được nha. Diễm dùng hiệu này của Thái Lan. Cái nồi bơ đã nguội rồi thì bây giờ mình cho vào trong thau bột luôn. Đeo bao tay vào nha. Và bây giờ mình khuấy theo một chiều. Như vậy thì cho bột nó dễ hòa đều. Mình khuấy cho tới khi mà mình thấy không còn bột khô nữa và bột nó tạo thành một khối dẻo như vậy. Thời gian rất là nhanh ha, mình không có cần nhồi lâu đâu. Mình sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại và bây giờ mình để cho bột nghỉ 15 phút. Với cách làm này thì mình không cần phải nhồi bột nhiều. Sau 15 phút mình sẽ cầm cái khối bột và bây giờ mình đập trong cái thau cũng được hoặc là trên cái mặt phẳng cũng được luôn. Mục đích là để cái sợi gluten nó dai hơn, để khi mà mình cán nó ít bị rách bột. Thời gian thì khoảng chừng 2 cho tới 3 phút à. Sau khi mình đập xong mình sẽ thấy khối bột nó chắc hơn.
Và cái bột cho công thức này á, Diễm thấy là mình nên làm cho nó chắc tí xíu chứ không có mềm như là bánh ngàn lớp Đài Loan nha. Mình đậy kính lại và mình cũng để bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút á, thì bây giờ mình sẽ kéo bột. Mình kéo như vậy. Hoặc là mình tém cái miếng bột lại cho cái mặt bột á, nó được căng tí xíu. Rất là nhanh nha, không cần phải làm nhiều. Đó là như vậy. Rồi mình lấy màng bột thực phẩm á, mình gói bột thật là kín. Mình để bột ở nhiệt độ phòng cho nghỉ 60 phút là mình có thể mang mình chia bột được. Thời gian cho bột nghỉ ít nhất là 60 phút. Còn nếu mà mình muốn nhồi bột á, rồi mình để qua đêm á, thì mình nên cất bột vào trong tủ lạnh nha. Bột sau khi nghỉ được 60 phút thì bây giờ Diễm mang ra Diễm chia. Lúc mà mình mở bột ra, mình cầm thử, mình thấy đó, bột mình kéo nó rất là mềm dẻo nhưng mà vẫn chắc nha. Đồng thời khi mình kéo sẽ thấy có một cái lớp màng mỏng. Và trên cái màng bột thực phẩm á, có thể nó tươm ra tí xíu bơ thì không sao hết nha. Bây giờ mình chia bột ra làm 6 phần bằng nhau thì mỗi viên bột á, là 50 gram. Mình cân ghi cho chính xác thì cái bánh mình làm nó đều hơn. Sau khi chia bột xong, cầm cái miếng bột lên và bây giờ mình sẽ túm bột lại cho cái mặt bột nó được mịn. Đó, mình cứ dùng những cái đầu ngón tay mình túm lại như vậy. Sau đó mình sẽ kẹp lại bằng cái ngón tay cái và cái ngón trỏ của mình á, để cho cái miếng bột nó được khít. Vừa kẹp mình vừa xoay, chỉnh lại cho tròn tí xíu. Vậy là xong. Mình lấy màng bột thực phẩm đó, mình đậy bột lại và mình để cho bột nó nghỉ thêm 60 phút nữa để cho bột nó không có co giãn á, khi mà mình cán nó sẽ được dễ dàng hơn. Trong thời gian này á, thì mình đi chuẩn bị phần bột dầu. Diễm có ở đây là 100g bột bánh hay là bột mì số 8. Dầu á, thì Diễm có 45g, Diễm thấy rất là vừa cho cái bột này. Còn nếu mà mình sử dụng bột khác, khi mà mình trộn, nếu mà mình thấy mềm quá thì mình cứ cho thêm bột vào. Nếu mà mình thấy khô thì mình cho thêm dầu. Và mình cứ trộn như vậy nè, trộn rất là nhanh thì dầu nó sẽ thấm vào trong bột, tạo thành một cái khối bột á, không có còn dính trên thau. Và mình cầm lên á, nó có một cái độ mềm dẻo. Và Diễm lưu ý là bột này không có được khô nha. Tại vì nếu mà khô á, khi mà mình cán thì bột nó rất là dễ bị rách. Đó, nó mềm như vậy nè. Mà nó không phải chảy lắm thì nó mềm quá cũng không có ngon. Mình chia bột ra làm 3 phần thì cái tô lớn này là 72g. Cái tô nhỏ này là 36g và cái kế bên cũng là 36g. Thật ra cái bánh này mình có thể pha 4 màu nhưng mà Diễm pha 3 màu thôi. Tại vì cái màu cuối thường nó nằm ở đế bánh mình cũng không thấy. Diễm sử dụng màu này là bột màu hữu cơ. Mình có thể sử dụng màu nước cũng được luôn nha. Và khi pha màu á, nếu mà mình không sử dụng đúng như Diễm thì mình cứ cho màu từ từ thôi, vừa đậm là được. Với 72g bột này thì Diễm sẽ cho 1/2 muỗng cà phê cái bột màu mà hồi nãy Diễm quay đó. Thì Diễm thấy cái màu vàng lên rất là vừa. Mình nhồi cho màu nó tan đều ha. Và mình kiểm tra, mình thấy bột nó mềm như vậy nè. Nếu mà bột khô thì mình phải cho thêm dầu vào nha. Rồi bây giờ mình chia cái bột vàng này ra làm 12 viên, mỗi viên là 6g. Mình chia xong rồi mình vo cho nó tròn là được. Tiếp theo Diễm có màu cam thì Diễm cho 1/5 muỗng cà phê. Rồi mình cũng trộn lên đều. Sau khi đều rồi thì mình sẽ chia ra làm 6 viên, mỗi viên có trọng lượng là 6g. Mình vo tròn lại. Màu xanh lá cây này thì Diễm thấy nó lên rất là nhạt. Có thể nếu mà mình làm mình nên dùng 1/2 muỗng cà phê thay vì 1/5 như Diễm. Mình chia ra làm 6 viên luôn và mỗi viên cũng có trọng lượng là 6g. Mình lấy màng bột thực phẩm mình đậy kín lại nha, tránh cho bột nó bị khô. Nhân bánh nếu mà mình làm trước mình cất tủ đông đá thì mình nên mang ra cho nhân giống như nó tan đá thì khi mà mình nướng thời gian nướng bánh sẽ nhanh hơn. Đó, tan đá rồi nhưng mà cái viên nhân nó vẫn chắc như vậy thì khi mà mình tạo hình bánh rất là dễ. Còn nếu mà mình làm liền thì Diễm thấy nhân này nó hơi mềm, hơi khó tạo hình tí xíu. Bây giờ mình đi cán bột và tạo hình bánh.
bột Diễm đã để nghỉ được 60 phút rồi nè. Nếu mà mình muốn để lâu hơn, mình có thể cất vào trong tủ lạnh. Để viên bột xuống và mình dùng tay mình ấn cho bột nó dẹp. Ấn nhẹ nhàng nha, rồi mình cán cho nó dài ra. Cứ cán nhẹ nhàng thôi, bột mình để nghỉ đúng thì nó sẽ không có co giãn. Rồi mình cán ra chiều ngang cho nó rộng tí xíu. Rồi bây giờ Diễm sẽ lật cái miếng bột lên. Tại vì cái phần đế miếng bột hồi nãy mình túm lại thì nó không có được mịn á, mình sẽ cho nó nằm ở bên trong. Rồi mình cán ra cho nó dài thêm tí xíu. Thì cái chiều dài nó khoảng từ 10 cho tới 12,5 cm á, vì Diễm thấy vừa. Mình nên cán khoảng 12,5 cm đi. Tại vì mình cán xong mình để đây nó sẽ co lại tí xíu nữa. Cái viên bột đó mình sẽ xe ra cho nó dài. Như vậy. Rồi mình để vào. Tiếp theo mình sẽ cho bột màu cam. Rồi bột màu xanh nè. Và cuối cùng là bột màu vàng. Thì như Diễm nói mình có thể sử dụng 4 màu cũng được. Nhưng mà cái phần đế lúc nào nó cũng nằm ở dưới mình không thấy. Vì vậy mình pha 3 màu cho nó nhanh. Rồi mình xếp lại thôi. Nếu mà mình làm đúng thì mình xếp nó vừa khít luôn. Bên đây thì mình kéo nó lên như vậy. Rồi mình túm lại ha. Bây giờ màu nó đang nằm ngang. Hồi nãy mình để màu vô đó. Thì bây giờ mình sẽ xoay cho nó nằm theo chiều dọc. Và Diễm làm á, Diễm thấy là bây giờ mình sẽ lật cái bột này như vậy rồi mình cán. Mình cán cho nó có chiều dài khoảng từ 15 cho tới 17 cm á, là mình ngưng. Như vậy thì Diễm thấy á, mình cán bột nó ít bị rách hơn. Đừng có cán mỏng quá nha. Như vậy là vừa. Đó, nó khoảng 17,5 cm. Mình lật miếng bột lên trở lại. Thì lúc này á, mình mới cán cho bột nó dài ra. Chiều dài của miếng bột á, dao động từ 22 cho tới 25 cm là Diễm thấy vừa. Mình đừng có cán dài quá thì cái bột nó mỏng á, khi mà mình cán những cái lần sau nó cũng dễ bị rách. Và Diễm lưu ý là cái bột dầu á, nó cần phải mềm nha. Nếu mà bột dầu nó khô thì lúc mà mình cán này rất là khó, nó sẽ bị rách bột. Hai đầu thì mình nên cán cho nó mỏng để mình cuộn lại do nó đều nó đẹp. Rồi mình cuộn thật là đều nha, chặt tay tí xíu. Bánh này á, Diễm thấy nó đặc biệt là nhờ cái lớp màu. Vì vậy khi mà mình làm á, thì mình hơi tốn công hơn. Nhưng nếu mà mình muốn làm nhanh á, thì mình cứ cán bột theo kiểu như là bánh ngàn lớp hoặc là bánh bía thì Diễm thấy nó đơn giản và nó cũng ngon. Khi mà cán bột xong rồi, cái mí bột mình sẽ để cho nó nằm bên dưới nha. Rồi mình lấy cái miếng bột mà mình cán đầu tiên ra, mình tiếp tục mình cán lần thứ hai. Mình ấn bột cho dẹp nè. Cái mí bột mình để nằm bên trên. Rồi bây giờ mình cán miếng bột cho nó có chiều dài khoảng chừng 18 cho tới 20 cm. Đừng có cán dài quá thì nó cũng dễ rách bột. Rồi mình xếp cái miếng bột lại làm đôi theo chiều dọc. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình cán cho bột nó dài ra thêm tí nữa. Thì cái chiều dài nó khoảng từ 22 cho tới 25 cm là được. Mình cuộn lại. Vậy là mình đã cán bột xong rồi đó. Mà thật ra cái bánh này Diễm không có làm nhiều đó. Vì vậy Diễm thấy mình cán bột cũng chưa có được đẹp lắm. Và lúc mà mình làm bột á, thì cái bột nước á, và cái bột dầu nó cần phải chính xác. Tại vì nếu mà mình làm khô quá thì khi mà mình gói á, nó dễ bị rách bột. Còn nếu mà mình làm ướt quá thì những cái lớp bánh nó không có tách ra với nhau. Mình cán hết một lượt 6 miếng bột. Rồi bây giờ mình chia bột ra làm đôi nha. Mình lấy dao bén đó, rồi mình cứ cắt ra thôi. Cắt nhẹ nhàng. Cái bột á, đúng á, thì nó chắc mình dễ cắt lắm. Mình sẽ chia hết 6 miếng bột. Rồi mình mới bắt đầu mình đi bọc nhân. Mình cũng lấy màng bọc thực phẩm mình đậy bột lại, tránh cho bột bị khô. Rồi mình lấy miếng bột mà mình cắt đầu tiên á, mình sẽ ra mình cán đầu tiên. Và khi cán bột mình sẽ để cho những cái khoanh to nó nằm ở trên. Tại vì nếu mà mình để cho cái khoanh nhỏ nó nằm ở trên, khi mà mình cán nó bị kết dính lại với nhau, nó sẽ không tách ra thành từng lớp.
Đó, mình cứ nhẹ nhàng mình cán ra thôi. Thì cái đường kính của miếng bột á, Diễm thấy nó khoảng từ 8 cho tới 10 cm là được. Quay rìa thì mình cán cho nó mỏng chút. Rồi mình nhẹ nhàng mình cầm cái miếng bột lên, nhẹ nhàng nha, tại mạnh tay quá thì nó dễ bị rách. Đó, rồi mình cho nhân vào ngay giữa. Cái nhân thì như Diễm nói đó, mình nên để cho nó lạnh thì lúc mà mình gói nó mới dễ. Dùng tay mình áp sát cái vỏ bột vào với nhân, lật lên và mình túm lại. Mình túm thì mình cứ vừa xoay và mình vừa kéo cái miếng bột thôi, cho nó khít lại là được. Vậy là mình đã gói xong rồi. Sau khi tạo hình xong hết rồi thì mình sẽ đi làm nóng cái lò nướng trước, rồi mình mới cho bánh vào mình nướng nha. Bánh này Diễm dùng cái nhân lạnh á, vì vậy Diễm cũng để đây cho nó bớt lạnh tí xíu thì Diễm mới mang đi nướng. Bật lò thì mình bật 2 lửa trên và dưới, không bật quạt. Nhiệt độ là 190 độ C, 374 độ F. Khi mà lò nóng đủ rồi thì mình cho bánh vào lò. Diễm sẽ để bánh ở rãnh giữa của lò nha. Và mình nướng ở nhiệt độ 190 độ C, 374 độ F trong khoảng thời gian từ 20 cho tới 25 phút. 20 phút là cái nhân nó không có đông đá, nó đã tan hẳn, còn 25 phút là nhân đông đá nha. Mình canh, mình thấy cái vỏ bột nó trong và nó tách ra như vậy là được. Bánh lấy ra khỏi lò thì mình có thể ăn liền nha, lúc này nó rất là giòn. Còn nếu mà mình để sang ngày thì cái vỏ bột nó sẽ mềm hơn. Đây là bánh mà Diễm đã để được 1 ngày rồi nè. Nếu mà làm theo công thức này thì Diễm thấy bột quá rất là dễ tạo hình, nhưng mà cái lớp thì nó chỉ tách ra được như vậy thôi. Nếu mà mình làm cho bột nó khô hơn thì cái lớp nó sẽ tách ra nhiều hơn nữa. Để Diễm cắt bánh ra cho mình xem thử. Lúc mà mình làm nhân á, do mình bơm nhân tươi vào, nó không có đông đá, vì vậy nhiều khi cái nhân nó không có được đều lắm, như cái này nè. Bánh này mình bảo quản ở nhiệt độ phòng, mình ăn được trong 5 cho tới 7 ngày, mà Diễm thấy ngon nhất là từ 1 cho tới 5 ngày. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.